Đang cùng cô con gái giặt quần áo đây mà. Đã giặt xong xuôi rồi nhé. Ông đi đường chắc mệt rồi hả? Vào nhà rồi mình nói chuyện nhé. Hạo Hạo, con dẫn đường đi nào. Sau khi vào nhà, cả nhà quây quần trò chuyện rôm rả. Rồi bắt đầu nói đến chuyện chính, chuyện thông gia này. Chuyện hỏi cưới này nè. Thường thì phải để người lớn đứng ra, mấy đứa trẻ con không biết gì. Tự nhiên nó chạy đến đây luôn. Mong mọi người bỏ qua nha. Bỏ qua là cái gì vậy? Bỏ qua à? Hạo Hạo can đảm lắm luôn á. Hồi tôi còn trẻ cũng chẳng dám như vậy đâu. Mọi người không chè nó lỗ mãng là tốt rồi. Giờ tôi đến muộn vài ngày. Thật là ngại quá. Tôi, Phó Thiên Lôi, hôm nay chính thức đến hỏi cưới. Cho cháu trai tôi, Phó Hoài Nghĩa, cưới cô con gái yêu của hai vị, Lâm Ngọc Giao. Tôi nhớ không lầm chứ? Cô gái tên là Lâm Ngọc Giao đúng không? Coi kia, cái kiểu văn châu châu này nghe sang chảnh ghê. Làm Lâm Đại Vĩ và Diệp Liên nhìn nhau ngơ ngác. Lâm Ngọc Giao liếc nhìn Phó Hoài Nghĩa, dùng ánh mắt hỏi cậu ấy rốt cuộc là chuyện gì. Tôi cũng không biết nữa, tôi đang bận lắm đây. Diệp Liên khẽ đẩy Lâm Đại Vĩ, bảo ông ấy ra mặt ứng phó. Nhưng Lâm Đại Vĩ là người thô kệch, làm sao biết mấy chuyện này. Tôi đồng ý vậy. Mặt ông cụ hơi cứng lại. Cái này đồng ý nhanh quá. Ông cụ chưa kịp phản ứng. Một lúc sau, ông cụ cười ha ha. Anh bạn này thẳng thắn thật. Ho khan 2 tiếng. Liếc ông cụ một cái, ông cụ mới nhận ra mình gọi sai vai về. Vội nói chuyện khác để đánh trống lảng. À, có chuyện này tôi cần giải thích chút. Bố mẹ Hoài Nghĩa không đến không phải vì không hài lòng với hôn sự này, mà vì bận chuẩn bị đám cưới ở Nam Thành. Nhiều việc quá, mong mọi người thông cảm chút nha. Thật ra Phó Hoài Nghĩa và Lâm Ngọc Giao đã giải thích rõ với họ rồi. Nghe ông cụ nói vậy, Lâm Đại Vĩ gật đầu lìa lịa, nói rằng chúng tôi hiểu mà. Vậy là tốt, tuy tôi lớn tuổi rồi, nhưng chuyện trong nhà tôi vẫn quyết được. Tôi đến hỏi cưới, cũng giống như bố mẹ nó đến vậy. Ông đến, chúng tôi vui lắm. Tôi thấy ông cũng là người dễ nói chuyện, sảng khoái. Vậy hôn sự này coi như định rồi nhé. Thế thì chúng ta bàn tiếp, coi ngày cưới cụ thể là ngày nào. Lâm Đại Vĩ làm sao quyết được chuyện này, nghiêng đầu nhìn Diệp Liên, muốn hỏi bà ấy phải làm sao. Diệp Liên ra hiệu bằng mắt, bảo ông tự quyết. Lâm Đại Vĩ vẫn chưa phản ứng, chưa bao giờ quyết chuyện lớn cả nhà thế này, làm ông ấy căng thẳng lắm. Cái này, chú ơi. Chú thấy ngày nào tiện? Hay là chúng ta tìm thầy xem ngày tốt? Được, cứ nghe thầy vậy. Nghe thầy thôi. Vậy hai vị thấy lúc nào rảnh? Chúng ta cùng lên Nam Thành nhé. Rảnh chứ, nhà tôi cấy lúa xong rồi. Giờ lúc nào cũng rảnh. Vậy thì tuyệt quá. Để tôi cho người đặt vé nhé. Để tôi đi, tôi biết ga tàu ở đâu mà. Ông cụ nói chuyện này cứ để tôi lo. Dịch Vân Thạc trên đường đi làm, gặp Lục Giang Đình. Giang Đình, tối qua cậu ngủ ở đây hả? Lục Giang Đình không muốn đáp lại, quay đầu sang một bên. Chẳng lẽ Thần Thần lại ốm nữa? Cậu đến cười nhạo tôi đúng không? Cậu nói linh tinh gì thế? Tôi lo cho Thần Thần, tiện hỏi một câu thôi. Sao lại thành cười nhạo cậu được? Lục Giang Đình cố kìm lại, nhỏ giọng nói, họ sắp cưới rồi đúng không? Bố mẹ cô Lâm cũng đến rồi. Lục Giang Đình cười gượng, đột nhiên đau đớn ôm mặt. Cậu làm gì thế? Cậu nên vui cho họ chứ. Vui cái nỗi gì? Anh Nghĩa sắp cưới rồi, cậu không vui sao? Lục Giang Đình tức đến nỗi nước mắt cũng kìm lại, nhìn chằm chằm Dịch Vân Thạc. Chắc sắp được uống rượu cưới của họ rồi. Cậu sẽ đi chứ? Dịch Vân Thạc, cậu bị sao thế? Chẳng lẽ cậu không muốn đi? Vậy thì cậu không nghĩa khí rồi. Hồi xưa đi học, chúng ta chẳng phải nói rồi sao? Sau này ai cưới, mọi người phải đến dự. Hồi cậu cưới, anh Nghĩa cũng đi mừng tiền rồi. Giờ người ta cưới, chẳng lẽ cậu không muốn mừng tiền? Lục Giang Đình tức lắm, nắm chặt tay, quay đầu định bỏ đi.
Nhưng Dịch Vân Thảo vội chạy lên chặn lại. Cậu đừng chạy. Này Giang Đình, hồi trước giữa chúng ta có chút không vui. Chuyện qua rồi mà. Chẳng lẽ cậu định để bụng cả đời? Không phải chứ. Cậu nhỏ nhen vậy sao? Cậu muốn gây lộn hả? Đừng giận, tôi không có ý châm chọc cậu đâu. Tôi chỉ nghĩ là giờ cậu đã cưới Phương Tình, cô Lâm cũng tìm được hạnh phúc của mình. Mỗi người đều ổn, các cậu còn có thể dự cưới của nhau. Đây là chuyện tốt mà. Giờ chỉ có cậu là đang khó chịu. Chỉ cần cậu buông xuống, mọi người đều vui. Đừng nói nữa, tôi không muốn nghe mấy chuyện này. Tôi nói với cậu chuyện cuối cùng. Nói xong tôi đi. Nói nhanh đi. Cậu cứ ở mãi ký túc xá cũng không ổn. Vợ cậu sẽ nghĩ lung tung đó. Cuối tuần trước tôi còn gặp cô ấy. Cô ấy hỏi tôi về cậu đấy. Cậu xem đã cưới rồi. Sao lại để cô ấy phải cô đơn? Cô ấy muốn hỏi gì về cậu mà phải hỏi qua tôi? Thật không hay chút nào. Lục Giang Đình đứng sững tại chỗ. Dịch Vân Thạc nói xong thì rời đi. Bên này, bố mẹ Lâm Ngọc Giao đã đến Nam Thành. Phó Hoài Nghĩa sắp xếp cho Lâm Đại Vĩ và Diệp Liên ở. Nhà đối diện của Phù Lôi Nghi. Căn nhà này trước đây cho nhà họ Phan ở. Phan Tiểu Hòa trước khi đi đã dọn dẹp sạch sẽ. Bố mẹ, hai người tạm thời ở đây nhé. Chúng con ở đây. Thế các con ở đâu? Con ở ngay bên cạnh. Có việc gì bố mẹ cứ gọi con. Giao Giao ở tầng trên, cũng gần lắm. Sao lại ở 3 căn nhà thế? Chúng ta ở chung với Ngọc Giao là được rồi. Không cần phiền hà, lại tốn thêm một căn nhà. Không tốn đâu, căn nhà này là của chị họ con. Chị ấy nhờ con trông coi. Bố mẹ không ở thì để đó cũng phí. Thế còn bên cạnh? Bên cạnh là của con. Tầng trên là Giao Giao thuê. Ngọc Giao đợi hai đứa cưới xong sẽ trả căn nhà tầng trên. Thuê nhà tốn kém lắm. Được rồi, đúng rồi. Ông nội con ở đâu? Ông ở nhà bác cả con. Bố mẹ con cũng ở đó. Hôm nay nghỉ ngơi trước đã. Mai chúng ta cùng qua đó. Vậy cũng được. Con sắp xếp đi nhé. Phó Hoài Nghĩa định mời họ đi ăn tối ngoài tiệm. Nhưng Diệp Liên và Lâm Đại Vĩ quen tiết kiệm, nên lúc họ dọn dẹp nhà cửa, Phó Hoài Nghĩa và Lâm Ngọc Giao ra ngoài mua rau. Lâm Ngọc Giao đột nhiên nhớ đến tài xế của ông cụ. Nói là tài xế, nhưng trông anh ấy hạnh phúc. Nhìn cách anh ấy và ông cụ ở bên nhau, chẳng giống quan hệ thuê mướn bình thường. Anh tài xế Phủ Văn là ai trong nhà mình vậy? Nhà anh ấy thật ra không liên quan gì đến nhà mình, nhưng tên Phủ Văn là do ông nội anh đặt. Sao lại thế? Thật ra anh ấy là trẻ mồ côi. Nhiều năm trước, quê anh ấy bị lũ lụt. Ông nội anh dẫn người đi cứu trợ. Để tiện đăng ký, ông nội anh đặt tên cho anh ấy là Phù An. Sáng hôm sau, Phó Hoài Nghĩa lái xe gọi Dịch Vân Thạc đến đón họ. Chú, thím ơi, hai người còn nhớ cháu không? Lâm Đại Vĩ thì không nhớ. Ông ấy hơi mù mặt, nhưng Diệp Liên chỉ nhớ tốt. Nhìn một cái là nhận ra ngay. Cậu chính là người lén lút đánh bố Ngọc Giao đúng không? Thím ơi, chỉ nhớ thím tốt thật. Hai người họ lập tức tối mặt. Dịch Vân Thạc vội trước khi họ nổi giận, nhanh chóng lấy món nướng vừa mua ra. Cháu bị thằng Lục Giang Đình lừa. Lúc nóng đầu đã lỡ ra tay với chú. Cháu xin hai người tha thứ. Hừ, Lâm Đại Vĩ hừ lạnh một tiếng. Ông không nhớ chuyện này, nhưng rõ ràng nhớ. Bị thơ này đè xuống đất, ăn cả mồm đất. Dịch Vân Thạc mặt dày, vẫn tiếp tục cười hề hề tạ lỗi với chú. Chú đừng hừ nữa. Chúng ta không đánh không quen, coi như có duyên. Cũng là duyên phận. Đợi chuyện lớn của chú xong xuôi, cháu mời chú ăn bữa cơm. Coi như tạ lỗi, cậu ta keo kiệt mà chịu mời người ăn cơm. Hơn một tiếng sau, mấy người đến nhà bác cả của Phó Hoài Nghĩa. Ông bà lần đầu đến Nam Thành. Tối qua ngủ ngon không? Ngon lắm, cậu Hoài chuẩn bị chăn sạch sẽ. Nhà cửa sáng sủa, mọi thứ sạch sẽ gọn gàng. Môi trường này hơn hẳn quê chúng tôi. Ha ha, nhà cao nên sáng sủa, nhưng không bằng quê ông bà.
Nhà ông bà có núi có sông, tự trồng rau, sống khỏe mạnh. Ăn rau tươi ngon, tốt cho sức khỏe, người thành phố mơ cũng không có. Mỗi nơi có cái hay riêng, mỗi nơi có cái hay riêng. Sau đó, Lâm Đại Vĩ lấy ra một túi lớn. Đây là đặc sản núi ở quê chúng tôi. Mọi người nếm thử nhé. Đừng chê, đừng chê. Món này ở thành phố có tiền cũng không mua được. Cũng không ít thứ đâu. Nhưng Lâm Đại Vĩ và Diệp Liên vẫn thấy hơi ngại. Nhà người ta tặng lễ lớn, mà họ không có tiền. Dù sao Tết vừa rồi mới cưới vợ cho con trai lớn. Chỉ có thể mang mấy thứ này thôi. Thông ra, chúng tôi đã nhờ người xem ngày. Ngày cưới của tụi nhỏ định sau 10 ngày nữa. Hai vị thấy thế nào? Được, cứ theo sắp xếp của ông bà là ổn. Vậy chúng ta chốt thế nhé. Tôi sẽ báo với bên khách sạn để họ chuẩn bị. Còn về sính lễ, chúng tôi chuẩn bị 5,000 tiền mặt. Tụi nhỏ đã tự mua nhà cưới, nên chúng tôi không mua nữa. Chúng tôi chuẩn bị toàn bộ nội thất và đồ điện cho nhà. Mọi người thấy ổn không? 5,000 nhiều quá rồi. Được hết, đều là cho tụi nhỏ thôi. Hai đứa trẻ bươn chải ngoài đời không dễ. Có chút vốn liếng cũng tốt. Thật là ngại quá. Tôi và bố Ngọc Giao ở quê trồng trọt, chẳng kiếm được bao tiền, cũng chẳng giúp được gì. Toàn nhờ thông gia giúp đỡ. Lời này cũng là để nói với họ. Dù họ cho sính lễ 5,000, nhưng họ sẽ không nói. Số tiền này là vốn khởi đầu cho gia đình nhỏ của tụi trẻ. Bên thông gia thấy nhà này tuy điều kiện bình thường, nhưng nhân phẩm thì rất tốt. Sống thật sự. Nhân phẩm quan trọng hơn mấy thứ bề ngoài. Chuyện cứ thế được quyết định. Diệp Liên tiếp tục cùng La Phượng và Trương Phương Phương bàn bạc các chi tiết cho đám cưới.